Chào mừng các bạn đến với tin bài AC, luôn cập nhật những thông tin mới nhất, nóng nhất trong ngày về thể thao giải trí. Mời các bạn lắng nghe. ASEAN 19, huy động Iran, Olympic Việt Nam đối mặt nguy cơ bị loại. Olympic Việt Nam thất bại với tỷ số 0-4 trước Olympic Iran ở lượt trận thứ 2 vòng bảng bóng đá nam ASEAN 19. Trận đấu thứ 2 của Olympic Việt Nam tại ASEAN 19 là cuộc gạo sức với Olympic Iran. Đây là thử thách khó khăn nhất cho thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn ở bảng B. Không ngoại dự đoán, trước đối thủ vượt trội trên mọi mặt, Olympic Việt Nam thất bại với tỷ số đậm. Thủ môn Quang Văn Chuẩn phải vào lưới nhặt bóng ở ngay phút thứ 5. Jafaviami tạt bóng đẹp mắt để Ania Salen Motahavi đánh đầu mở tỷ số trận đấu. Để thua sớm, tính toán của Olympic Việt Nam phá sản. Các cầu thủ áo đỏ vừa không thì đẩy cao đội hình và cũng không gây được áp lực lên phần sân đối phương. Olympic Việt Nam chỉ có thể trông chờ vào một vài nỗ lực cá nhân của các tiền đạo. Phút 26, Bùi Thị Hào đi bóng dũng mãnh vượt qua một hậu vệ đối phương nhưng cú sút của anh không mang lại hiệu quả ở góc quá hẹp. Trong khi đó, Olympic Iran tiếp tục dồn ép Olympic Việt Nam và phạt thêm nhiều cơ hội nguy hiểm. Đội bóng Tây Á thể hiện sự vượt trội cả về thể chất và kỹ thuật cũng như các bài tấn công đa dạng khiến hàng thủ Olympic Việt Nam bối rối. Các học trò của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn khởi đầu hiệp 2 bằng những bàn thua liên tiếp. Nguyễn Đức Anh phá bóng không tốt để hậu vệ Salman Falavamami đối mặt và đánh bại thủ môn Văn Chuẩn. Ít phút sau, Mahdi Mamizadeh sút xa đẹp mắt nâng tỷ số lên 3-0. Có đất cách nhiệt an toàn, Olympic Iran chủ động giảm tốc độ trận đấu. Họ không còn ép sân liên tục mà cố gắng giữ bóng nhằm giữ sức cho các trận đấu tiếp theo. Tuy nhiên, đội bóng Tây Á vẫn có nhiều pha phản công đáng chú ý. Ở cuối trận, Olympic Việt Nam liên tục để đối thủ chiếm ưu thế ở những tình huống cố định. Phút bù giờ thứ 2, Arya Bazeda đánh đầu dễ dàng để ấn định chiến thắng 4-0 cho Olympic Iran. Trận thua này khiến Olympic Việt Nam bị đẩy xuống vị trí thứ 3 ở bảng B. Thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh tự gặp bất lợi cả về hiệu số và điểm số. Ở lượt trận cuối, Olympic Việt Nam chạm trán Olympic Ả Rập Xê Út. Kết quả, Việt Nam 0-4 Iran. Ghi bàn: Iran, Motahavi 5, Salman 47, Mamizadeh 53, Bazega 90+2. Đội hình Olympic Việt Nam vs Iran. Việt Nam: Quang Văn Chuẩn 22, Nguyễn Mạnh Hưng 4, Lê Nguyên Hoàng 4, Nguyễn Đức Việt 7, Nguyễn Đức Phú 8, Đinh Xuân Tiến 11, Nguyễn Đình Bắc 12, Quách Tấn Khang 14, Võ Nguyên Hoàng 19, Bùi Vĩ Hào 20, Nguyễn Đức Anh 21, Dewan Hosseini Sia Hossein 1, Kurban Hiền Salman 2, Gudazi Hossein 3, Falavamami Salman 4, Hamedifa Omid 6, Eslami Mohammodan 7, Khodabandelo Mohamed 8, Motahavia Mirasalan 9, Jafaviami 14, Nasiri Siet Majid 16, Mamizadeh Mahdi 17. Cảm ơn các bạn đã nghe hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất trong ngày. Xin chào và hẹn gặp lại.